Và tiếp theo hôm nay mình sẽ chia sẻ cho quý anh chị một bài hát nhạc trẻ mới nghe nãy xong. Giờ mình sẽ thử hát 4 câu cho mọi người xem. Thử intro ha. Nhạc trẻ là thật sự mình không dám cover. Bữa trước mình đã nói rồi, cover nguy hiểm lắm. Thì bây giờ mình vừa hướng dẫn vừa hát từng khúc cho mọi người xem. Dù biết nước mắt cũng trắng, mang em về lại bên anh nữa đâu, mà sao đêm thâu vẫn cứ ướt đẫm bờ vai khi nhớ em nhiều. Nặng nề nhau gì hỡi em, đớn đau này anh muốn xem. Người ta chê cười anh vì đã quá ngu si. Bài này là bài Tình Gian Dở của Đình Dũng, nhạc sĩ Đình Dũng, kim ca sĩ. Bài này thì mình chọn combo ngăn số 1, hoặc là mình khỏi chọn cũng được. Khỏi chọn cũng được thì mình đánh luôn. Ngăn 1 thì mình bấm thế rê thứ là rê thăng thứ. Rê thăng thứ. Mình sẽ học từng câu và trước tiên mình sẽ học intro trước. Câu đầu ha. Fa son la. Đó, fa son la trên dây 1 luôn á, fa nè, son nè, lá nè. Ngăn 1 nè, ngăn 3, ngăn 5 nè, đó. Fa son la kéo xuống, từ son qua lá kéo xuống. Thấy không? Son fa mi rê rê bấm si giáng trưởng luôn rê nè. Ra vẫn được đó, rê nè. Đó, bấm si giáng trưởng luôn. Thấy không? Rồi, câu 2 nè. Fa son fa mi fa son luyến qua. Bấm nốt fa nè. Son fa mi rê đô bấm la thứ luôn. Đó. Câu 3. Fa mi mi rê rê đô đô rê la. Là la trưởng hoặc là bảy là đánh bass luôn. Hoặc là bảy là cũng được, không sao hết. Rồi. Xong rồi lặp lại ha. Lặp lại câu 1, câu 2. Câu 1, câu 2 lặp lại ha. Tiếp theo đó. Xong câu cuối cùng. Câu cuối cùng là rê mi fa mi rê fa son mi fa son la. Đà, ngón trỏ mình chận 3 giây ha, ngăn số 2 nè. Này, ngăn nè. Nút lá, ngón út nút lá ngăn 5. Đà, ngón tắt la trưởng ngón tắt. Đó. Dễ không? Làm lại nha. Thôi.
Lặp lại. Rồi kết nè. À, quá dễ đúng không? Xong rồi, bài này mình hát silo nha. Blue hoặc silo đánh chậm, rãi, tự do cũng được. Đó. Dù biết nước mắt cũng trắng, mang em về lại bên anh nữa đâu. Đó, rãi từ từ thôi. Hát vừa rãi tự do. Dù biết nước mắt cũng trắng, đây thứ nè. Mang em về lại bên anh nữa đâu. Qua son. Chứ lại qua son thứ. Mà sao đêm thâu vẫn cứ ướt đẫm bờ vai khi nhớ em nhiều. Mà sao đô trưởng đêm thâu vẫn cứ ướt đẫm bờ vai pha trưởng khi nhớ em nhiều. Nặng nợ là nặng nợ son trưởng son thứ. Nặng nợ nhau gì hỡi em, đớn đau này anh muốn xem. Trở về rê liền. Người ta chê cười anh vì đã quá ngu si. Ngu si là mình đánh la sút 4 hoặc là la trưởng hoặc là la 7 cũng được, không sao hết. Nè, la sút 4 là đây, hai con này mi nút la và nút rê. Xong rồi trở về. Quá ngu si, quá si tình, quá si tình. Xong kết phát xuống cái là bảy. À, hiểu không? Quá dễ. Có thể mình đánh blue cũng được, hoặc là mình rải được bài này đánh cực chậm và đánh tự do, tự sự đó. Mà người nào biết khi yêu sâu sắc, ta sẽ thường quên đi bản thân. Đó, rải vậy cũng được. Hoặc là đánh blue nè. Blue là 2-4 á. Mà người nào biết khi yêu sâu sắc, ta sẽ thường quên đi bản thân. Và chia tay trong nước mắt, ta sẽ còn ôm mãi đớn đau lòng. Nhìn lại chặng đường đã qua, đớn đau và những xót xa. Thật buồn khi nhận ra mình đã xa lạ. Đó, câu 2 giống như câu 1 ha. Có cái kết là thật buồn khi nhận ra mình đã là la 7, mình đã quá xa lạ. Trở về rê thứ. Đó vậy thôi. Đó, hai câu đầu là hợp âm na ná giống là giống nhau, chỉ nó khác hợp âm cái dòng cuối cùng đó. Là la 7 trở về rê thứ ha. Rồi điệp khúc nè. Điệp khúc á thường thường là các bạn trẻ hay quạt ballad xuống xuống lên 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 xuống, xuống. Nhưng mà cái bài này mà quạt như vậy là nó cực kỳ nó ồn ào, mà nó gọi là nó không có được sâu lắng lắm, không có được tình cảm lắm. Tình yêu nào có đẹp khi giang dở, người ta nói ra chỉ để bớt đau khổ. Đẹp đẽ nào là nước mắt tuôn rơi, thương nhớ một người mãi mãi không nguôi. Đó, tức là bây giờ là mình quạt 2-4 thôi, nhẹ thôi, là xuống lên xuống xuống lên xuống xuống. Đã cứ vậy đi ha. Đã xuống nè, lên xuống xuống chuyển, lên xuống chuyển, lên xuống chuyển. À, đó là silo sọp á. Silo à. À. Tình yêu nào có đẹp khi giang dở, người ta nói ra chỉ để bớt đau khổ. Đẹp đẽ nào là nước mắt tuôn rơi, thương nhớ một người mãi mãi không nguôi. À, không nguôi là la 7. Đây. À, tình yêu nào có si giáng trưởng,
đẹp khi giang dở, đồ trưởng. À, người ta nói giá là thứ chỉ để bớt đau khổ rề thứ, nếp đẽ nào là nước mắt tuôn rơi son thực, tuôn rơi trở về đồ trưởng. Thương nhớ một người pha trưởng mãi mãi không nguôi. Ba là bảy hoặc là trưởng, mãi mãi không nguôi. Khúc này mới nhồi nè. À, mãi mãi không nguôi mình có thể mình nhồi được ha. Mình nhồi 4-4. Mãi mãi không nguôi. Xuống lên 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 xuống xuống nè. Để mình nhồi để nó qua đoạn sau á. Mãi mãi không nguôi nhồi. Vì yêu là chết một khi không trong lòng. À, vì yêu là chết một ít trong lòng. Thời gian nhắn tâm kỷ niệm diễn ta hay chăng. Anh biết buồn nào rồi cũng qua thôi. Nhưng phải quên em, anh chắc sẽ đau một đời. Thấy không? Mình có thể mình nhồi cái chỗ đó. Mình nhồi là mãi mãi không nguôi xuống, xuống, lên, lên. Vì yêu là chết một khi đau lòng. Đó. Thời gian nhắn tâm kỷ niệm diễn ta hay chăng. Anh biết buồn nào rồi cũng qua thôi. Nhưng phải quên em, anh chẳng sẽ đau một đời. Nếu mà ai không nhồi được á, 4-4 á, thì mình đánh 2-4 thôi. Đánh cứ rã từ từ nhẹ nhàng. À, khi mình đánh xong rồi thì mình đánh lại là intro. À. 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 Cái ca lại. Dù biết nước mắt cũng trắng, mang em về lại bên anh nữa đâu. Rãi từ từ thôi, chứ mình vừa hát vừa rãi nha, rãi nhẹ nhẹ thôi. Chứ đừng có đánh mà gọi là nó ồn ào quá, bài này nó mất hay ha. Đó, mình đại khái thì mình hướng dẫn như vậy thôi. Chủ yếu là intro nha, còn hát hay không là do các bạn nữa. Thấy không? Thể hiện hay không là do mọi người là đúng nhịp, mình ráng làm sao đúng nhịp ha. Bài này nhẹ nhàng, đừng có đánh ồn ào nha. Rồi. Rồi xong rồi không ta? Rồi hết rồi đó. Xin chào tạm biệt quý anh quý chị. Xin chào tạm biệt. Mình hay coi cái hàng gì? Thằng lôi con ở cái trang của là Quang Vinh gì đó. Nó cười cái tiếng nói mình coi riết mà cười ghê. Dễ thương. Xin chào. Chú lành ngài cho lành. Trời ơi cười. Các bạn có xem Quang Linh không? Quang Linh và cái anh chàng mà từ thiện như Minh Châu Phi á. Coi lôi con dễ thương lắm. Mà tự nhiên cái mình lại đi nói liên quan tới lôi con ở đây. Rồi xin chào tạm biệt mọi người. Xin chào tạm biệt mọi người. Rồi.